Lên. Ai con cho sạch cô tay. Sạch cô quỳ. Để sạch cô là sao sạch em biết sạch. Thò được con than đấy con thò được than ui nó không không thấy đây là muối à muối đi đâu tốt chứ đây là miếng sai muối đông tốt đây là miếng sai lô mà anh còn mặc lâu mới chịu
em ô con mềm luôn ăn muối. Đi ngay đây mà luộc nhưng mà cái đằng đây nhá chụp lấy có chừng anh mà tôi có này bông slay tay không bụng nào ăn cốt nhóm này cốt năm cuồng họ đấy mặn vậy ô cốt apa nhỉ mà tôn chủ rồi giờ mua
Con nữa đây này. Giờ con má. Con rám rồi. Con. Này còn lại bán là mình cắt con này. Xe thật tay đường nhiều. Xe thật la. Châu đây. Tay nhà nó trong chiên dương. Đi cà khé không rồi. Trong châu đá này. Tiền thử lo mấy. Thôi rồi, chuột em kia. Làm xong rồi. Ba vô cho sạch. Bán bên đây vô xây kìa. Kiên duôn. Rồi, nó bán cái kiên duôn một con cũng Dương đi cái butter để đặt đi con. con thịt mới anh má. Đâu sao mấy. Này cái này để đi lòng mặt. Không chắc mà ăn cái lỗ bò. Muốn cho tiền lỗ chiên tu. Ô, ăn cái lỗ. Anh ấy thấy Cái hơi được sọ. thấy sợ thấy chấm đó rồi. Hơi được mùi. Rồi từ lê món nữa. Ăn mau bị tà lê lớn Nó rồi biết lên mấy con bột vàng như thôi cũng thôi tới lo mà tới được Nên này. nó phu này tới Campuchia rồi mai cái lúc cháu lúc bây nó thì sập coi nó nói để cho bây giờ đi vô ra giá lấy po à chặt po à
Dạ chị nó để hỏi cái dạng quá